giữa vùng đất hoang dã không khoan nhượng, nơi mỗi bước chân có thể là bước cuối cùng. Savannah châu Phi hiện lên với vẻ đẹp tàn nhẫn và quy luật sinh tồn khốc liệt. Ở đây không có sự công bằng, không có lòng trắc ẩn, chỉ có kẻ săn và kẻ bị săn. Sư tử, báo, linh cẩu, trâu rừng, tất cả đều bị cuốn vào vòng xoáy sinh tử không lối thoát. Khi bình minh vừa ló dạng, bóng tối đã kịp gieo mầm cho những cuộc phục kích đẫm máu. Savannah tàn khốc không chỉ là một hành trình khám phá thiên nhiên, mà là lời nhắc nhở về sự mong manh của sự sống giữa thiên nhiên hùng vĩ. Chào mừng đến với Savannah hoang dã và tàn khốc. Trong sự bao la nóng bỏng của thảo nguyên châu Phi, nơi mặt trời thiêu đốt không thương tiếc và biến sàn nhà thành lò nung sống, một trận chiến thầm lặng diễn ra mỗi ngày. Đúng lúc mặt trời mọc, khi Savannah vẫn thức giấc vì những lời thì thầm về đêm, ranh giới mong manh giữa sự sống và cái chết hiện ra trước mắt. Tất cả các loài thú săn mồi ẩn núp trong bóng tối kiên nhẫn và chú ý, trong khi con mồi luôn luôn cảnh giác, họ di chuyển với một sự chính xác, gần như được biên đạo. Ở đây mỗi bước chân và mỗi âm thanh đều có thể là sự khác biệt giữa việc tiếp tục thở hoặc trở thành một phần của chu kỳ không ngừng nghỉ của thiên nhiên nhé. Giữa những thảm cỏ vàng cao của Savannah, một con linh dương sừng nhọn di chuyển với cẩn thận, gần như thể đang khiêu vũ với gió. Bộ lông của anh ấy có màu nâu nhạt, hòa hợp rất tốt với môi trường xung quanh, làm cho nó thực tế vô hình với những kẻ săn mồi, đói khát, đang rình rập cô ấy. Khả năng ngụy trang đáng kinh ngạc này là hình thức đầu tiên và quan trọng nhất của bảo vệ cho nhiều loài động vật ăn cỏ Savannah. Có thể biến mất vào phong cảnh xung quanh, có nghĩa là có một cơ hội tiếp tục lớn hơn. Còn sống. Và các mẫu áo khoác của linh dương sừng nhánh không phải là sản phẩm của sự ngẫu nhiên, đã được định hình theo thời gian để cung cấp khả năng ngụy trang tốt nhất có thể. Mỗi mùa. Trong những tháng khô hạn, khi phong cảnh trở nên vàng vọt và vô hồn, lông của những sinh vật này có nhiều tông màu hơn, tối tăm. Đã vào mùa mưa, khi mọi thứ đều phủ mái tóc của bạn bằng màu xanh lá cây rực rỡ rõ ràng hơn. Sự thay đổi chiến lược này từ màu sắc làm cho nó khó khăn hơn nhiều cho những kẻ săn mồi nhìn thấy con mồi của chúng, kể từ họ dựa rất nhiều vào tầm nhìn để săn bắt. Trong trái tim hoang dã của thảo nguyên châu Phi, những con báo Zepa tiến đến gần con mồi của chúng, giống như cái bóng im lặng. Với cơ thể gầy gò của họ và nhanh nhẹn được bao phủ bởi một chiếc áo khoác đầy đốm, họ thực tế biến mất vào giữa thảm thực vật khô. Nhưng thậm chí với tất cả những kỹ năng này, bậc thầy thực sự của ngụy trang là báo hoa mai. Với những bông hoa thị độc đáo trên bộ lông của nó, anh ta hòa nhập vào môi trường bằng cách ẩn núp trong những cái cây và bóng râm, nơi nó chờ đợi với sự kiên nhẫn thời điểm thích hợp để hành động.
Con báo di chuyển như thể nó là một phần của thiên nhiên xung quanh. Việc sử dụng lá cây và các chi nhánh như đồng minh. Họ thích săn bắn vào những thời điểm khi ánh sáng dịu nhẹ vào lúc bình minh và trong lúc chạng vạng, khi bóng tối kéo dài và tầm nhìn là nhiều hơn bối rối. Vào ban ngày, người ta thường thấy chúng nghỉ ngơi trên những cành cây cao, nơi chúng lông hòa hợp rất tốt với lá cây và thân cây, gần như không thể chú ý đến họ. Ngụy trang này hoạt động rất tốt đến nỗi nhiều loài động vật đi qua gần chúng mà thậm chí không nhận ra rằng họ đang ở đó. Nhưng cũng giống như con mồi cần phải ẩn núp để chúng không trở thành thức ăn, những kẻ săn mồi cũng dựa vào điều này khả năng tiếp cận mà không bị thấy. Thiên nhiên đã định hình chúng thành chuyên gia về nghệ thuật tấn công bất ngờ. Điều gì là cần thiết để sống sót trong một môi trường thù địch như vậy? Và khi ngụy trang là không đủ, chỉ còn một lối thoát ở tốc độ O, báo Zepa được biết đến là loài chạy nhanh nhất thảo nguyên, nhanh có thể đạt tới tốc độ đáng kinh ngạc, lên tới 112 km/h. Trong vài giây nó bao phủ một khoảng cách lớn, trở nên mờ nhạt, không thể theo dõi được. Tuy nhiên, tốc độ này là một nguồn tài nguyên kéo dài trong một thời gian ngắn. Anh ấy cần tiếp cận con mồi một cách nhanh chóng trước khi ở lại hoàn toàn kiệt sức. Cơ thể của con báo Zepa là một cỗ máy thực sự được tạo ra để chạy. Cơ bắp của bạn khỏe mạnh và phù hợp với những đợt bùng nổ tốc độ, móng vuốt của anh ta không rút lại. Chúng giúp tăng lực kéo và cột sống siêu linh hoạt hoạt động giống như một mùa xuân đẩy mạnh đi qua. Nhưng sau khi chạy loanh quanh nhiều như vậy, anh ấy cần dành thời gian để nghỉ ngơi và hồi phục hơi thở. Vào thời điểm này, nó vẫn còn dễ bị tổn thương và có thể mất con mồi với sư tử hoặc linh cẩu. Mặc dù vậy, loài báo Zepa vẫn cần tốc độ không chỉ để săn bắn, mà còn để thoát khỏi những kẻ săn mồi lớn hơn. Cách săn mồi của chúng nhanh và nhu cầu là một sự thích nghi cần thiết cho có thể sống và thịnh vượng giữa những thách thức của thảo nguyên châu Phi. Đối với linh dương, chạy nhanh không phải là mọi thứ. Họ cũng có một kỹ năng ấn tượng có thể làm được tất cả sự khác biệt khi nói đến chạy trốn nhảy. Trong khi chạy cao tốc độ một con linh dương, Thompson có thể nhảy lên cao tới 3 mét, bao phủ những khoảng cách xa trong một chuyển động. Những cú nhảy này là không thể đoán trước và hỗn loạn, khiến những kẻ săn mồi hoàn toàn bối rối. Và sự bối rối này có thể là chìa khóa để thoát khỏi một cuộc tấn công chết người. Nhưng nó không dừng lại ở đó, linh dương cũng vậy, sử dụng một kỹ thuật kỳ lạ được gọi là bronking, bao gồm một chuỗi của những cú nhảy cao và lặp đi lặp lại hành vi, không chỉ chứng minh cho những kẻ săn mồi mà chúng mạnh mẽ và khỏe mạnh hoặc khó bắt, như cũng đóng vai trò như một lời cảnh báo cho những người khác, linh dương gần đó, cảnh báo về một nguy hiểm có thể xảy ra trong khu vực. Ở giữa thảo nguyên, mỗi lần nhảy có thể là một thông điệp bảo vệ, và trên hết mọi thứ đều có cơ hội sống sót.
giống như linh dương tạo ra những con đường ngày càng thông minh để thoát khỏi về những nguy hiểm mà động vật ăn thịt gây ra. Họ cũng không bị bỏ lại phía sau. Hoàn thiện chiến lược săn bắn của họ, mỗi thế hệ tìm cách đảm bảo sự sống còn, là một điệu nhảy thực sự giữa sự sống và cái chết, nơi mà mọi chuyển động mỗi lần nhảy và mỗi lần chạy đều có thể là sự khác biệt giữa sống và chết. Từ một bên cạnh sự thông minh của con mồi, ở phía bên kia sự xảo quyệt của thợ săn. Giữa tất cả những điều này, một sự cân bằng mong manh làm chuyển động thiên nhiên. Trong những cánh đồng rộng lớn của thảo nguyên đàn linh dương, đầu bò lớn ở châu Phi và ngựa vằn cùng nhau di chuyển theo một phong trào xa hơn nhiều sự cùng tồn tại. Ở trong một nhóm là một chiến lược quan trọng để tồn tại. Khi họ ở bên nhau, họ có nhiều mắt hơn tai chú ý, nhưng cảnh giác và nhiều cơ hội thoát khỏi nguy hiểm hơn bằng cách xung quanh. Với rất nhiều động vật di chuyển xung quanh, đồng thời ngay cả những kẻ săn mồi vẫn ở lại bối rối. Trong cuộc di cư hàng năm nổi tiếng hàng triệu của linh dương, đầu bò đối mặt với một những lớn nhất những thách thức của cuộc sống. Vượt sông Mara, đầy những con cá sấu đói, và vùng nước nguy hiểm, Chà Ba. Trên hành trình khó khăn này, việc ở bên nhau là điều quan trọng nhất, người cứu nhiều người trong số họ. Được hướng dẫn bởi bản năng cổ xưa và nhu cầu tìm thức ăn di chuyển Ninos, gần như thể họ là một cơ thể trong một nhịp điệu đó gây ấn tượng. Việc vượt sông là một trong những khoảnh khắc căng thẳng nhất của cuộc di cư. Cá sấu sông Nile ẩn núp chờ đợi trong vùng nước đục ngầu sẵn sàng tấn công. Đúng lúc sự hỗn loạn chiếm lấy Ninos, vấp ngã, đẩy nhau. Nhưng áp lực của đám đông đẩy họ về phía trước, và nhiều có thể vượt qua nhờ sức mạnh của cộng đồng. Ở phía bên kia của thảo nguyên voi cho thấy một ví dụ tuyệt vời khác về cách thức đoàn kết tạo nên sức mạnh. Khi họ cảm thấy bị đe dọa, họ nhóm lại với nhau tạo thành một vòng tròn, đặt những chú chó con ở giữa để bảo vệ chúng, giống như một bức tường sống, được tạo thành từ cơ thể răng nanh khổng lồ và sắc nhọn. Và không chỉ có sức mạnh, họ giao tiếp với âm thanh mạnh mẽ như tiếng kèn trumpet và tiếng gầm để phối hợp từng bước nè. Các nhà lãnh đạo được gọi là mẫu hệ đưa ra những quyết định quan trọng vào những thời điểm của cuộc khủng hoảng, hướng dẫn nhóm tránh xa nguy hiểm. Voi cũng giúp đỡ lẫn nhau với những người khác, đặc biệt là những người yếu nhất hoặc bị thương, cho thấy họ đoàn kết như thế nào. Sư tử là vị vua nổi tiếng của thảo nguyên, kết hợp sức mạnh thể chất với trí thông minh trong họ săn bắn. Trong một đàn sư tử là những con sư tử cái dẫn đầu cuộc đi săn, đang hành động đội có chiến thuật, giống như những cuộc phục kích được lên kế hoạch kỹ lưỡng. Chúng tản ra, bao vây con mồi và tấn công, với độ chính xác để lại ít cơ hội thoát khỏi. Tất cả sự phối hợp này là kết quả của nhiều năm săn bắn cùng nhau, và họ giao tiếp với vẻ ngoài và chuyển động tinh tế. Khi cuộc tấn công bắt đầu, con mồi hiếm khi trốn thoát,
Sư tử đực lần lượt có chức năng để bảo vệ lãnh thổ và đảm bảo rằng nhóm này an toàn để họ sống. Savannah đòi hỏi nhiều hơn sức mạnh. Nó đòi hỏi chiến lược đoàn kết và lòng dũng cảm cho đối mặt với bất kỳ. Mối đe dọa cho động vật ăn cỏ để suy nghĩ nhanh, nó cũng có thể là vấn đề của cuộc sống hoặc cái chết. Trong thế giới hoang dã, nơi có những kẻ săn mồi luôn luôn để mắt đến chương trình biểu diễn của khỉ đầu chó rằng trí thông minh có thể mạnh mẽ đến có bao nhiêu răng hoặc móng vuốt. Với một trí tuệ sắc bén và thói quen tốt tổ chức, họ đặt người canh gác vào điểm chiến lược, luôn chú ý đến dấu hiệu nhỏ nhất của sự nguy hiểm. Khi một cái gì đó nghi phạm xuất hiện ở đường chân trời, một tiếng hét tiếng vang cụ thể, và ngay lập tức quân đội toàn bộ đi vào hành động. Họ không chạy ngẫu nhiên. Họ đi theo những con đường thoát hiểm, đã biết con đường được thử nghiệm bằng kinh nghiệm. Trong nhóm mỗi cá nhân đều có chức năng. Những con đực mạnh nhất sẽ tiếp quản vai trò của lính canh, chọn địa điểm cao hơn để có cái nhìn rộng hơn về lãnh thổ. Khi họ nhìn thấy một kẻ săn mồi, họ phát ra âm thanh mà mọi người đều nhận ra mà không cần ngần ngại. Những con cái và những con non lao về phía cây cối hoặc khu vực an toàn, trong khi những con đực khác định vị bản thân như một rào cản sống sẵn sàng đối mặt với những gì. Kiểu hành vi này thật là tốt, phối hợp cho thấy sự sống còn của khỉ đầu chó phụ thuộc nhiều hơn vào làm việc nhóm và sự thông minh hơn của lực lượng thô tục. Giống như nhiều người khác, động vật ăn cỏ, chúng cần phải luôn luôn cảnh báo tin tưởng vào trí thông minh của họ và hợp tác để tồn tại giữa đến những nguy hiểm của thiên nhiên. Sống ở thảo nguyên châu Phi là một thách thức nhật ký, một trò chơi thực sự của sự thích nghi hằng số. Mọi loài động vật, dù là thợ săn hay tù nhân, cần phải tìm ra những cách độc đáo để tồn tại trong một môi trường đầy nguy hiểm và thay đổi. Những kẻ săn mồi rèn luyện khả năng của chúng săn bắn với độ chính xác gần như phẫu thuật, trong khi con mồi học cách bảo vệ với ngày càng nhiều chiến lược hơn thông minh. Tất cả điều này tạo ra một sự cân bằng tinh tế và luôn luôn trong chuyển động, giống như một điệu nhảy được biên đạo theo bản chất của nó. Đó là cuộc đấu tranh hàng ngày giữa sự sống và cái chết, nơi mà mỗi sinh vật cho thấy nó có bao nhiêu có khả năng thích nghi để tiếp tục hiện hữu. Ngay cả khi được bao quanh bởi rủi ro, thảo nguyên tràn ngập sức sống, những câu chuyện ấn tượng được sinh ra mỗi bình minh và hoàng hôn. Cô ấy nhắc nhở chúng ta mỗi ngày sức mạnh và sức bền tồn tại trong trái tim của cuộc sống hoang dã. Mỗi loài động vật có riêng của mình, thủ thuật và chiến thuật đóng một vai trò trong việc này. Chương trình tuyệt vời chứng minh rằng sống sót quanh đây là một nghệ thuật được mài giũa qua hàng triệu năm.